con trai của Triệu Lệ Dĩnh vào tiểu học, vợ chồng cùng đi đăng ký nhập học, tràn ngập ấm áp. Sau khi ly hôn, liệu các cặp đôi nổi tiếng có thể cùng nhau nuôi dạy con cái như một gia đình bình thường? Gần đây, một cặp đôi nổi tiếng một thời đã lại chụp ảnh cùng nhau, lần này không phải vì công việc hay quảng cáo, mà là vì đứa con chung của họ. Ngày 4 tháng 9 năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, hai cặp cha mẹ đã ly hôn nhiều năm, đã xuất hiện kín đáo tại cổng một trường tiểu học ở Thượng Hải, nắm tay con trai Tường Tường đến đăng ký nhập học. Tường Tường năm nay vừa tròn 6 tuổi, việc từ mẫu giáo lên tiểu học là chuyện bình thường của mỗi gia đình, nhưng câu chuyện của họ lại vô cùng cảm động. Triệu Lệ Dĩnh ăn mặc giản dị nhưng vẫn toát lên phong thái của một người nổi tiếng, trong khi Phùng Thiệu Phong lại như một người cha chu đáo, âm thầm bảo vệ con trai suốt chặng đường. Cư dân mạng có mặt tại hiện trường đã bắt gặp ánh mắt họ luôn hướng về Tường Tường, không một chút ngại ngùng, như thể họ chưa từng ly hôn. Tường Tường nắm tay bố mẹ, khuôn mặt tươi cười như hoa, bức ảnh ấm áp đến mức có thể làm tan chảy trái tim mọi người. Thực ra, đây không phải lần đầu tiên họ xuất hiện cùng nhau. Năm ngoái, khi con trai họ bị ốm, cả hai đã cùng nhau đưa con đến bệnh viện. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn bị bắt gặp bế Xiang Xiang đi xem trận đấu tại hội thao trường mẫu giáo. Khoảnh khắc đó, cậu bé trông như một siêu anh hùng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh thường được bắt gặp đưa con trai đi cắm trại hoặc xem pháo hoa, ăn mặc giản dị như một người mẹ bình thường trên phố. Sau khi ly hôn, họ đã nỗ lực hết sức để tìm kiếm cơ hội tham gia vào cuộc sống của con trai. Ví dụ, tại lễ tốt nghiệp mẫu giáo của Xiang Xiang vào tháng 6 năm ngoái, Triệu Lệ Dĩnh đã giúp con trai chỉnh lại cà vạt trong khi Phùng Thiệu Phong đứng cạnh tay cầm hoa, chờ Xiang Xiang nhận bằng tốt nghiệp. Toàn bộ quá trình diễn ra vô cùng giản dị, hoàn toàn tập trung vào các con của họ. Điều này làm tôi nhớ đến câu nói, con cái là sợi dây gắn kết gia đình, ngay cả khi hôn nhân tan vỡ, sợi dây này vẫn gắn kết họ với nhau. Ví dụ, cứ mỗi dịp 8 tháng 3, sinh nhật của Hương Hương, họ lại tụ tập một buổi họp mặt nho nhỏ. Năm ngoái, sinh nhật Hương Hương, họ tổ chức đơn giản, chỉ cần chuẩn bị bánh kem và đồ chơi ở nhà. Triệu Lệ Dĩnh hát, Phùng Thiệu Phong mang quà đến, khiến con trai họ nhảy cẫng lên vì vui sướng. Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh, họ cũng rất thích đưa Hương Hương đi dạo, chẳng hạn như đến các công viên gần Thượng Hải. Triệu Lệ Dĩnh lên kế hoạch đường đi, Phùng Thiệu Phong đảm bảo an toàn và cậu bé vui vẻ đi dạo ở giữa. Mùa thu, con trai họ đăng ký một lớp học mỹ thuật và hai người thay phiên nhau đưa đón, đôi khi còn cùng nhau học. Phùng Thiệu Phong khuyến khích Hương Hương mạnh dạn vẽ tranh, trong khi Triệu Lệ Dĩnh trao đổi về tiến độ học tập của con với giáo viên. Họ cũng dành thời gian thảo luận về việc học của con, chẳng hạn như chọn trường và kế hoạch học tập, để đảm bảo cả hai đều đồng lòng. Như câu nói, sợi chỉ xoắn dây, và đúng là như vậy, họ vẫn làm việc cùng nhau như những người đồng đội ngay cả sau khi ly hôn. Cặp đôi này không chỉ nói suông, Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối vô số công việc trong những tháng gần đây chỉ để đưa con trai vào tiểu học. Phùng Thiệu Phong cũng đã điều chỉnh lịch trình của mình để đảm bảo con không bỏ lỡ ngày đầu tiên đến trường. Cư dân mạng đã quan sát và dành nhiều lời khen ngợi cho họ, gọi họ là hình mẫu cho các cặp vợ chồng ly hôn. Quá trình trưởng thành của Hướng Hướng chịu ảnh hưởng sâu sắc từ cha mẹ. Điều này khiến tôi nhớ đến một nghiên cứu dữ liệu từ Hiệp hội Tâm lý học Hoa Kỳ cho thấy trong các gia đình ly hôn, những đứa trẻ có cha mẹ cùng tham gia vào việc học hành của con cái có chỉ số hạnh phúc cảm xúc cao hơn 30%. Đây không phải là lời nói suông, thực tế chứng minh rằng sự hỗ trợ vững chắc của cha mẹ có thể giúp trẻ tự tin hơn. Dĩ nhiên, sống không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió. Với tỷ lệ ly hôn cao trong ngành giải trí, nhiều người tự hỏi làm thế nào họ có thể sống bên nhau mà không cãi vã. Điều tôi thấy ở họ là tinh thần trách nhiệm. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn rằng cô không muốn làm bà mẹ hồ, thích chơi với con trai hơn khi rảnh rỗi. Tuy Phùng Thiệu Phong ít nói, nhưng hành động của anh lại rất kiên định. Tại đại hội thể thao năm ngoái, anh đã cõng Tường Tường trên vai, một hình ảnh gợi nhớ đến tình cha con. Thêm vào đó, mối quan hệ của họ rất tự nhiên và phù hợp, không ai tránh né nhau, và những cuộc trò chuyện về giáo dục của họ giống như những người bạn cũ đang trò chuyện. Tường Tường, lớn lên trong môi trường này, đã trở nên vô cùng thích nghi, hòa đồng với các bạn cùng lớp ngay từ ngày đầu tiên đến trường. Thật lòng mà nói, tôi nghĩ việc duy trì sự hòa hợp như vậy sau khi ly hôn khá khó khăn. Không phải ai cũng có thể buông bỏ quá khứ và nghĩ cho con cái. Như câu tục ngữ có câu, gương vỡ khó vá, tình cha mẹ còn sâu đậm hơn. Hành động của họ đã chứng minh rằng dù hôn nhân đã kết thúc, trách nhiệm làm cha mẹ vẫn còn đó. Phản ứng của công chúng rất tích cực. Một số người bình luận đứa trẻ thật may mắn khi được cả cha lẫn mẹ yêu thương, và các blogger thời trang khen ngợi bộ trang phục giản dị mà sành điệu của Triệu Lệ Dĩnh. Toàn bộ quá trình đưa tin chỉ mất hơn 1 tiếng đồng hồ và họ rời đi ngay sau khi hoàn tất thủ tục, không hề có chút phô trương nào. Cuối cùng,
Tất cả những điều này là một trải nghiệm đáng giá đối với Hương Hương. Tình yêu thương của cha mẹ giống như một chiếc ô che chở cho mưa gió. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã mang đến một bài học cho tất cả các cặp đôi sắp ly hôn. Hôn nhân có thể kết thúc, nhưng trách nhiệm làm cha mẹ vẫn phải được duy trì. Họ vẫn luôn bên nhau trong những khoảnh khắc quan trọng nhất của con trai. Hôn nhân có thể kết thúc, nhưng trách nhiệm làm cha mẹ thì không bao giờ kết thúc. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng hành động của mình rằng ly hôn không phải là dấu chấm hết cho tình yêu. Khi họ gạt bỏ những khác biệt và cùng nhau chứng kiến những khoảnh khắc quan trọng nhất của con, sự thấu hiểu và cam kết ngầm của họ còn cảm động hơn bất kỳ lời thề nguyện nào. Một gia đình đích thực không phải là hoàn hảo mà là một tấm khiên bảo vệ được xây dựng từ những mảnh vỡ. Tôi từng nghĩ tình yêu chỉ là hai người nắm tay nhau bước đi, bất chấp khó khăn. Nhưng thực tế, vẫn có người nói tình yêu chỉ là giấc mơ. Thật lòng mà nói, chứng kiến bao nhiêu chuyện tình trong giới giải trí kết thúc bằng những cuộc chia tay bi thảm, tôi bắt đầu thấy do dự. Hôn nhân thực sự là một hành trình tự hoàn thiện bản thân, không chỉ cần chút tình yêu nồng cháy mà còn cần cả trách nhiệm và sự cam kết. Khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tôi luôn cảm thấy cặp đôi này như một ngọn hải đăng giữa thế giới đầy sóng gió, đặc biệt là với tin tức gần đây về việc họ cùng nhau tham dự lễ tốt nghiệp tiểu học của con trai họ, Siang Siang, từ mẫu giáo đến tiểu học. Tôi dường như thoáng thấy bản chất của một gia đình thời đại mới, tinh thần trách nhiệm khiến người ta phải gật đầu thầm ngưỡng mộ phải không nào? Bạn biết đấy, hôm đó trời nắng đẹp vô cùng, không khí thoang thoảng hương thơm tươi mát của năm học mới. Những người sinh ra trong thập niên 90 và 2000, thậm chí cả rất nhiều bậc phụ huynh đã rưng rưng nước mắt dõi theo con mình trên sân khấu, bước những bước chân nhỏ bé, dịu dàng hướng tới một cuộc sống học đường mới. Và Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, bất chấp những tin đồn ly hôn, vẫn không hề nao núng, và chỉ cần nhắc đến thôi cũng đủ thấy ấm lòng. Việc họ cùng nhau tham dự không chỉ vì sự quan tâm hay hành động chiếu lệ, mà là một cam kết chân thành với trách nhiệm làm cha mẹ. Tôi vẫn nhớ có người trên Weibo đã thốt lên, đây chính là đỉnh cao của việc cùng nuôi dạy con sau ly hôn. Chính xác, chính tư duy đặt con cái lên hàng đầu này đã biến mọi rạn nứt thành một mảnh ghép gắn kết, tạo nên một gia đình ấm áp và bền vững. Nếu bạn nghĩ về điều đó, sự trưởng thành của một đứa trẻ không chỉ là một chuỗi những màn trình diễn trên sân khấu, đó là một hành trình dài, đầy dẫy những khó khăn, thử thách và vô vàn gian nan. Thử thách, khi hai người luôn bên cạnh con cái trong những khoảnh khắc cần thiết nhất, không bao giờ bỏ rơi chúng, thì tinh thần trách nhiệm đó thật sự tuyệt vời. Điều này làm tôi nhớ đến cha mẹ chúng ta, một cuộc hôn nhân khởi đầu không suôn sẻ cuối cùng có thể thất bại, nhưng vì con cái, tấm lòng đó sẽ không bao giờ phai mờ. Hành động của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong như một lời nhắc nhở ấm áp cho tất cả mọi người. Ly hôn không phải là kết thúc, cũng không có nghĩa là chúng ta phải đi theo con đường riêng. Chỉ cần chúng ta duy trì tình yêu thương và trách nhiệm, bình tĩnh vượt qua từng khoảnh khắc quan trọng, con cái có thể lớn lên vô tư lự trong bầu không khí yêu thương. Nghĩ mà xem, những câu chuyện ly hôn thường có vẻ đơn giản đến thế, ai mà chẳng gặp rắc rối chứ, nhưng khi thực sự trải qua, bạn mới nhận ra rằng không ai hoàn hảo, không ai luôn hạnh phúc. Hôn nhân giống như một cuộc đua đường dài, với những thăng trầm không thể tránh khỏi trên đường đi, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn phải bỏ cuộc. Chẳng phải thật đáng ngưỡng mộ khi có thể gánh vác trách nhiệm gia đình và tiếp tục ở bên nhau như Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã làm sao? Tôi ngờ rằng đây không chỉ là một minh chứng, mà là một thông điệp rằng dù hôn nhân có tiếp tục hay không, trách nhiệm của cha mẹ không bao giờ được phép phai nhạt. Nuôi dạy con cái là trách nhiệm lớn nhất và cũng là gánh nặng lớn nhất. Hành động của họ dạy chúng ta, đừng lùi bước trước khó khăn, đừng để tình yêu trở thành một hòn đảo biệt lập. Dù tình huống có phức tạp đến đâu, chúng ta cũng phải xây dựng một cầu nối cho con cái, cho chúng biết rằng dù chúng có trải qua điều gì, trái tim cha mẹ vẫn luôn ở bên cạnh chúng. So với ngành giải trí sôi động, một sự hiện diện giản dị và một nụ cười chân thành còn cảm động hơn nhiều. Suy cho cùng, trách nhiệm làm cha mẹ không hào nhoáng như trong phim truyền hình, nhưng nó thực sự thiết thực và thực tế. Sự kiên trì thầm lặng này chính là tình yêu vĩ đại nhất. Bài học mà Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dạy chúng ta không chỉ là ly hôn không phải là vấn đề, mà còn là trách nhiệm không bao giờ kết thúc. Dù cuộc đời có rẽ sang hướng khác, sợi dây liên kết giữa tình yêu và trách nhiệm vẫn có thể bền chặt đến khó tin. Hơn nữa, tôi muốn nói rằng sự chân thành gạt bỏ những hận thù trong quá khứ vì con cái và cùng nhau chứng kiến những khoảnh khắc quan trọng trong quá trình trưởng thành của chúng thực sự là điều không phải ai cũng có được. Ý thức trách nhiệm này chính là sự tôn trọng sâu sắc nhất dành cho gia đình. Thông thường, tình yêu không phải là một sợi dây ràng buộc, mà là sự sẵn lòng hỗ trợ lẫn nhau ngay cả khi mọi thứ bấp bênh, thay vì che giấu cảm xúc thật vì thể diện hay cái gọi là hình tượng. Nhìn những cảnh quay cuộc sống của họ, trái tim tôi gần như nhảy lên. Có lẽ con đường phía trước sẽ đầy rẫy những khúc quanh co, nhưng chỉ cần chúng ta giữ vững tinh thần trách nhiệm, chúng ta sẽ không bao giờ lạc lối. Ngày nay,
ly hôn dường như là dấu chấm hết, nhưng nếu bạn thực sự nghĩ về điều đó, miễn là bạn và tôi còn ý thức trách nhiệm, thì ngay cả khi hôn nhân kết thúc, bản sắc làm cha mẹ của chúng ta vẫn còn, trách nhiệm của chúng ta vẫn còn, và tình yêu của chúng ta cũng vậy. Đây là bài học chân thành và cảm động nhất mà tôi từng chứng kiến từ họ.